Chào mừng bạn đến với lật mở hồ sơ mật Studio, nơi những bí ẩn được thắp sáng trở lại. Miêu nữ sập bẫy. Chiến tranh thế giới thứ hai đã kết thúc hơn 80 năm. Mỗi lần nhắc lại, chúng ta thường nghĩ tới lá cờ Liên Xô cắm trên nóc tòa nhà Quốc hội Đức, báo hiệu sự sụp đổ của đế chế Hitler. Nhưng ít ai biết rằng, trước khoảnh khắc vang dội ấy đã có một cuộc chiến âm thầm và khốc liệt không kém. Cuộc chiến gián điệp quanh chiến dịch đổ bộ lên Normandy. Và ở trung tâm cuộc đấu trí ấy là một người phụ nữ được mệnh danh là miêu nữ của làng gián điệp Đức Quốc xã. Vì sao lại là Normandy? Chúng ta hãy cùng bắt đầu câu chuyện ngay sau đây. Đầu năm 1944, phe đồng minh đứng trước một bài toán sinh tử. Muốn đánh gục Hitler, họ phải quay trở lại châu Âu. Và cách nhanh nhất là vượt qua eo biển Manche, mở đầu cầu trên bờ biển nước Pháp, tiến thẳng vào trái tim nước Đức. Kế hoạch tổng thể mang mật danh Operation Overlord, chiến dịch thống trị. Nhưng đổ bộ ở đâu? Các tướng lĩnh của Anh và Mỹ đã cân nhắc. Brittany và bán đảo Cotentin. Nếu đổ bộ ở đó, quân Đức chặn lại ở một dải đất hẹp là có thể cắt đứt toàn bộ lực lượng đổ bộ, biến cả đạo quân đồng minh thành túi quần mắc kẹt. Hà Lan ư? Địa hình bị chia cắt bởi đê điều, đồng thấp, dễ bị quân Đức phá đập cho ngập nước. Đồng minh rất khó tạo một bàn đạp vững chắc. Còn bờ biển Bỉ thì sao? Dòng hải lưu mạnh, thời tiết thất thường, sóng gió nguy hiểm cho tàu đổ bộ. Pas de Calat, điểm gần Anh nhất là lựa chọn hợp lý nhất trên bản đồ. Nhưng cũng chính vì vậy mà Hitler cho xây dựng tại đây một đoạn bức tường Đại Tây Dương kiên cố nhất, rồi dồn các sư đoàn xe tăng tinh nhuệ nhất về trấn giữ. Cuối cùng, quân đồng minh chọn Normandy, một dải bờ biển dài 80 km, bãi cát tương đối thoải, đủ rộng để bố trí 5 bãi đổ bộ lớn: Utan, Omaha, Gons, Juno, Squash. Vùng này vẫn nằm trong tầm che phủ của máy bay tiêm kích Anh, nhưng quân Đức lại ít chú ý, tuyến phòng thủ vì thế cũng mỏng hơn nhiều. Nếu đổ bộ lên Normandy thành công, đồng minh sẽ có một đầu cầu lớn trên lãnh thổ nước Pháp, mở ra con đường giải phóng Paris và Tây Âu. Buộc Hitler phải đối đầu với hai mặt trận lớn, phía đông là Hồng quân Liên Xô, phía tây là quân Anh, Mỹ, Canada, đẩy nước Đức vào thế bị kẹp chặt. Hitler cũng hiểu rằng quân đồng minh buộc phải đổ bộ bằng đường biển, nhưng chúng không biết chỗ nào. Vì vậy, để bảo vệ chiến dịch đổ bộ lên Normandy, đồng minh cần một tấm khiên đặc biệt. Tấm khiên đó là những lời nói dối được tính toán kỹ lưỡng. Họ phải khiến Hitler tin rằng cuộc tấn công sẽ diễn ra ở nơi khác, ví dụ như Hà Lan. Muốn như vậy, họ cần một con tốt cực kỳ giá trị bên phía đối phương. Và con tốt đó chính là Henry. Vậy Henry là ai? Bạn hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để chúng ta cùng tiếp tục khám phá bí ẩn này. Henry là người gốc Đức Hà Lan, thông thạo nhiều thứ tiếng, thông minh sắc sảo. Trong hàng ngũ tình báo Đức, cô nổi tiếng với những phi vụ vừa liều lĩnh vừa quyến rũ. Sĩ quan Đức đặt cho cô biệt danh là miêu nữ, uyển chuyển, êm ái khi tiếp cận con mồi, nhưng cú vồ thì hiểm như móng vuốt mèo hoang. Nhiều tướng lĩnh chính trị gia đã sập bẫy. Một năm trước chiến dịch Normandy, trong chiến dịch Husky đổ bộ lên đảo Sicily, Henry đã từng khiến phía đồng minh đau một lần nhớ đời. Bằng chiêu bài cổ điển của giới tình báo, sắc đẹp và nhục cảm, cô ta tiếp cận một trung tướng Mỹ và moi được những thông tin quan trọng về kế hoạch tấn công. Kết quả là khi lính dù đồng minh nhảy khỏi máy bay đã rơi ngay vào khu vực phòng không dày đặc. Tàu chiến, tàu vận tải bị máy bay Đức ném bom tới tấp, khói đen phủ kín mặt biển. Dù cuối cùng quân đồng minh vẫn chiếm được Sicily, mở thông tuyến đường ra biển Địa Trung Hải, nhưng số thương vong phải trả là vô cùng nặng nề. Trong những con số thương vong lạnh lùng ấy, Stever, tổ trưởng tổ hành động đặc biệt đội 2677, cơ quan tình báo Mỹ, lúc đó là OSS, tiền thân của CIA ngày nay, hiểu rõ có bóng dáng của Henry. Ông thề rằng nếu có cơ hội, nhất định sẽ bắt miêu nữ phải phục vụ không công cho quân đồng minh. Và cơ hội ấy đã đến vào tháng 3 năm 1944. Trong trụ sở của đội 2677 tại London, Stever nhận được một bức điện mã hóa. Miêu nữ của làng gián điệp Đức Quốc xã Henry rời Berlin sang Anh. Stever đọc xong, ánh mắt chợt sáng lên. Nếu Henry đến Anh,
cô ta chắc chắn sẽ tìm cách tiếp cận lực lượng đồng minh để moi tin tức. Ngược lại, nếu biết tận dụng, chính cô ta có thể trở thành sợi dây mà phía Mỹ Anh cột chặt vào mũi quân Đức, kéo chúng đi sai đường. Ngay lập tức, Stever cho lập một công ty bình phong, hãng điện ảnh Alice, trên giấy tờ là đơn vị sản xuất phim, nhưng thực chất là vỏ bọc cho các đặc vụ Mỹ hoạt động. Nhiệm vụ của hãng phim Alice là tung tin về một chiến dịch đổ bộ lên Hà Lan và quan trọng nhất là khiến tin tức ấy rơi đúng vào cơ quan tình báo Đức. Stever biết muốn kế hoạch hoàn hảo phải dùng chính Henry làm đường dây nóng để đưa tin giả về Berlin. Tháng 4 năm 1944, trong một cơ quan đồng minh tại London, xuất hiện một nữ phiên dịch trẻ người Hà Lan. Thân hình mảnh dẻ, khuôn mặt sắc sảo, ánh mắt biết cười, cô nhanh chóng trở thành tâm điểm chú ý của nhiều sĩ quan trẻ. Cô gái ấy không ai khác, chính là Henry. Với khả năng ngoại ngữ xuất sắc, thân hình gợi cảm, ánh mắt đưa tình, Henry sớm được trọng dụng, có cơ hội tiếp xúc với nhiều tài liệu nhạy cảm. Một thời gian sau, Henry được điều sang làm việc cho hãng phim Elixir. Với lý lịch trong sạch và vẻ ngoài khó cưỡng, cô nghiễm nhiên trở thành viên ngọc quý. Đây chính là điều Stever chờ đợi. Để chuẩn bị giai đoạn tiếp theo, phía Mỹ tổ chức một buổi chiêu đãi lớn dưới danh nghĩa chiêu đãi cổ vũ tinh thần các binh sĩ. Rượu vang, nhạc khiêu vũ, sĩ quan mặc lễ phục, một không khí rất thích hợp cho tình yêu chấm nở. Trong bữa tiệc ấy, Stever âm thầm sắp xếp để Dean, một thiếu úy trẻ đẹp trai, thành viên mới của đội 2677, có dịp làm quen với Henry. Dean không hề biết mình được chọn để làm mồi câu. Đúng như dự đoán, chỉ sau vài cuộc khiêu vũ, vài buổi cà phê, Dean đã say đắm trước nụ cười và những câu nói nửa đùa nửa thật của Henry. Còn miêu nữ thì như mọi lần, diễn vai của mình rất ngọt. Quan hệ giữa hai người nóng lên theo từng ngày. Stever hiểu con cá đã cắn câu. Khi đã nắm chắc tâm lý Dean, Stever gọi anh chàng vào phòng làm việc, nói bằng giọng rất nghiêm nghị. Cậu sẽ sang Hà Lan công tác với danh nghĩa phó giám đốc hãng Elixir. Nhiệm vụ chính là vượt qua tuyến phòng thủ ven biển, mang theo một bản báo cáo về kế hoạch đổ bộ của quân đồng minh và trao tận tay lực lượng kháng chiến Hà Lan. Ông còn dặn thêm, từ giờ cho tới khi hoàn thành nhiệm vụ, cậu phải cắt đứt mọi liên lạc với các nhóm bí mật ở Hà Lan. Trên giấy tờ, không được có bất kỳ mối liên hệ nào với đội 2677. Nói đến đây, Stever giả bộ thở dài. Khổ nỗi trong tổ chức không có ai nói tiếng Hà Lan. Đúng như anh đoán, Dean lập tức đề nghị. Thưa ngài, Henry nói tiếng Hà Lan rất giỏi, cô ấy có thể đi cùng làm phiên dịch. Stever làm ra vẻ suy nghĩ một lát rồi mỉm cười. Được, cậu đề xuất hợp lý lắm. Thế là chính Dean cũng không hay biết mình đã dâng Henry vào đúng vị trí Stever muốn. Không chỉ dừng ở đó, Stever còn chỉ đạo thuộc cấp dùng tàu cao tốc bí mật đón một lãnh đạo du kích Hà Lan tên là Henker sang London. Người phiên dịch trong các cuộc họp ấy tất nhiên là Henry. Sau khi nhận kế hoạch đổ bộ và trở lại Hà Lan, Henker bị cảnh sát mật của Đức Gestapo bắt giữ. Trước những trận đòn tra tấn dã man, ông đã khai ra quân đồng minh chuẩn bị đổ bộ lên Hà Lan. Vài ngày sau, một người nữa là Beck cũng bị Gestapo bắt giữ. Beck cũng khai nhận điều tương tự. Trong mắt cơ quan tình báo Đức, chuỗi lời khai này cộng với các báo cáo khác tạo nên một bức tranh khá thuyết phục. Đồng minh đang chuẩn bị đánh vào Hà Lan. Để tăng thêm nhận định cho quân Đức về khả năng tấn công Hà Lan, phía đồng minh cho dựng những trại huấn luyện quân sự giả với hàng nghìn xe tăng và máy bay đạo cụ, hệ thống điện đài tấp nập như chuẩn bị cho một cuộc chiến dịch khổng lồ. Từ trên không nhìn xuống, trinh sát Đức chỉ thấy một điều, Hà Lan là mục tiêu chính. Hitler lập tức ra lệnh tăng cường phòng thủ. Đến cuối tháng 5 năm 1944, số quân Đức tại Hà Lan đã lên đến khoảng 100.000 người. Phần lớn lực lượng này đáng lẽ ra phải được tung vào Normandy hoặc Pas de Calais. Tuy vậy, Bộ Chỉ huy quân Đức vẫn nghi ngờ, nếu tất cả chỉ là nghi binh thì sao? Và để dập tắt tia nghi ngờ đó, Stever quyết định tung ra quân cờ cuối cùng. Bạn thử đoán xem, quân cờ đó là gì? Quân cờ ấy là một tấm bản đồ tác chiến đổ bộ lên Hà Lan, cất trong một két sắt bảo mật tại hãng phim Alice. Họ sẽ vô tình để Henry tiếp cận két sắt,
tự tay chụp lại tấm bản đồ và mang về Đức. Khi ấy, toàn bộ cơ quan tình báo Đức, kể cả Hitler, sẽ tin rằng mình vừa có được bằng chứng thật về mục tiêu Hà Lan. Đầu tháng 6, một bữa tiệc tối được tổ chức. Giữa buổi, Henry vượn cớ mệt xin phép về công ty trước. Không ai nghĩ ngợi gì, một phụ nữ xinh đẹp rời tiệc sớm, đó là chuyện bình thường. Nhưng ngay khi về tới văn phòng, Henry lấy chìa khóa lén lấy được từ Dean, mở két sắt, lấy tấm bản đồ tác chiến, dùng máy ảnh chụp vội rồi cất mọi thứ lại như cũ. Khi các đồng nghiệp quay lại làm việc sau bữa tối, Henry đã biến mất. Ít lâu sau, Steve nhận được báo cáo từ mật vụ cấp dưới. Dấu hiệu đặc biệt trên niêm phong bao chứa bản đồ đã biến mất, xin chỉ thị. Steve chỉ đáp gọn: hãy giúp Henry rời khỏi nước Anh an toàn. Dưới sự giúp đỡ âm thầm của tình báo Mỹ và Anh, Henry vượt qua mọi vòng kiểm soát, ra đến bờ biển lên một chiếc tàu ngầm trở về Đức. Ngày 4 tháng 6 năm 1944, Henry đặt chân về Đức. Những bức ảnh chụp tấm bản đồ tác chiến đổ bộ lên Hà Lan lập tức được chuyển lên cấp trên và gửi tới Hitler. Đối với phát xít Đức, đây là mảnh ghép cuối cùng mà họ chờ đợi. Lời khai của Henker, Beck, các tín hiệu trinh sát trên không, những trại huấn luyện ở Anh, tất cả đã khớp, xóa tan mọi nghi ngờ của quân Đức. Hitler ra lệnh rút thêm binh lực bảo vệ Hà Lan. Lúc này miêu nữ Henry đã làm được một phi vụ xuất sắc. Nhưng cô không biết rằng tấm bản đồ mình mạo hiểm cả mạng sống để đánh cắp chỉ là đồ giả. Còn ở phía bên kia, trong các hầm ngầm trên đất Anh, Bộ Chỉ huy quân đồng minh đang hoàn tất những khâu cuối cùng cho cuộc đổ bộ đường biển của toàn bộ chiến dịch Overlord. Bất chấp thời tiết xấu, sau nhiều giờ tranh luận căng thẳng, Tổng tư lệnh Eisenhower cuối cùng đã đưa ra quyết định lịch sử: chiến dịch bắt đầu. Rạng sáng ngày 6 tháng 6 năm 1944, một hạm đội khổng lồ với hơn 5.000 tàu chiến, tàu vận tải chở theo 160.000 quân Anh, Mỹ, Canada âm thầm ám sát bờ biển Normandy. Trên không, máy bay quân đồng minh oanh tạc các vị trí đại bác bờ biển, đồng thời thả lính dù xuống đất liền, phá cầu, cắt đường, ngăn quân Đức đưa quân tiếp viện. Khi trời hửng sáng, cửa tàu đổ bộ mở ra, quân đồng minh lao về phía bãi cát trong làn đạn súng máy. Nhiều nơi, đặc biệt là Omaha, máu nhuộm đỏ mép sóng. Nhưng điều quan trọng nhất là quân Đức không đủ lực lượng để ném tất cả những gì chúng có vào Normandy ngay từ những giờ đầu. Hàng chục vạn quân vẫn bị trói chân ở Hà Lan và Pas de Calais. Tận dụng thời gian vàng đó, quân đồng minh củng cố đầu cầu, xây dựng bến cảng, đưa thêm xe tăng pháo binh và quân tiếp viện vào Pháp. Từ Normandy, họ mở chiến dịch đánh phá vòng vây, tiến về giải phóng Paris rồi áp sát biên giới Đức. Cuộc đổ bộ Normandy vì thế trở thành bước ngoặt chiến lược của chiến tranh, tạo ra mặt trận thứ hai ở châu Âu, chia lửa cho Hồng quân Liên Xô và mở con đường dẫn tới sự sụp đổ không tránh khỏi của Đức Quốc xã. Chỉ đến khi Normandy bốc cháy, báo cáo từ tiền tuyến dồn dập gửi về, bộ máy chiến tranh của Đức mới nhận ra rằng Hà Lan chỉ là cái bẫy được dàn dựng công phu. Cơn giận dữ từ Berlin bùng lên như trào lửa. Himmler, trùm mật vụ Đức Quốc xã, đã tìm một cái tên để trút mọi tội lỗi. Và không ai khác, miêu nữ Henry trong mắt chúng là người đã mang về chứng cứ giả khiến toàn bộ kế hoạch phòng thủ bị chệch hướng. Lệnh tử hình được ban ra, cuộc đời sóng gió của miêu nữ làng gián điệp Đức Quốc xã kết thúc trong tiếng súng lạnh lùng. Khi đó, cô vẫn tưởng rằng mình vừa lập nên chiến công lớn nhất. Nhưng lịch sử thì không đứng về phía cô. Những gì Henry làm trong phi vụ cuối cùng ấy rốt cuộc lại trở thành một phần quan trọng trong chiến thắng Normandy. Chiến thắng đã góp phần quan trọng quyết định kết cục của Thế chiến thứ hai. Ngày nay khi đứng trên những bãi biển yên bình của Normandy, nhìn những hàng mộ trắng trong nghĩa trang quân sự, người ta thường nghĩ đến những người lính đã ngã xuống trong mưa bom bão đạn. Nhưng đằng sau họ còn có một lớp người khác, những điệp viên, những nhà hoạch định, những kẻ đã giăng bẫy bằng tin giả, bản đồ giả, công ty giả. Và đâu đó trong bóng tối của cuộc chiến ấy có bóng dáng một người phụ nữ mang tên Henry, một miêu nữ tưởng rằng đang săn mồi nhưng cuối cùng lại trở thành con bài quyết định trong tay kẻ khác. Bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới và hãy theo dõi kênh Lật Mở Hồ Sơ Mật Studio của chúng tôi để chúng ta cùng giải mã, đưa những bí ẩn lịch sử ra ánh sáng.